Xin chào đến người nghe kênh Daily Life Podcast. Mình đang mời các bạn đón nghe tập giới thiệu về cuốn sách được mang tên Một vị vua không bao giờ cười vào video podcast kế tiếp này với chủ đề Một vị vua không bao giờ cười. Mời các bạn tiếp tục đón nghe Daily Life Podcast. Anthony L. Vua không bao giờ mỉm cười. Giới thiệu, hình ảnh mờ nhạt, âm thanh kém, gợi nhớ đến truyền hình 40 năm trước. Hai người đàn ông nằm sấp trên một tấm thảm dày, một người mặc bộ đồ tràm thô của nông dân Thái Lan, người kia mặc bộ vest công sở chỉnh tề. Hai chân co lại phía sau một cách ngoan ngoãn, họ nhìn lên một dáng người nghiêm nghị ngồi trên chiếc ghế sofa dát vàng. Với các cận vệ ngồi xổm bên cạnh, người ngồi trên ghế nói chuyện với những người đàn ông, và mặc dù giọng nói bị bóp nghẹt, hình ảnh vẫn nói to và rõ ràng. Một người cha điềm tĩnh, nhưng vô cùng kiên quyết và uy quyền, đang mắng mỏ các con trai vì đánh nhau, hoặc một hành vi vi phạm nào đó cần phải bị khiển trách trước công chúng. Tuy nhiên, hai người đàn ông không phải anh em hay con cái, và lỗi lầm của họ không hề nhỏ. Người đàn ông trong bộ vest là tân thủ tướng Thái Lan, vị tướng 4 sao tham nhũng, theo chủ nghĩa Machiavelli, Suchinda Kraprayun. Người đàn ông còn lại là chính trị gia khổ hạnh Chamlong Srimiwang, người đã lãnh đạo các cuộc biểu tình rầm rộ chống lại Suchinda trong nhiều tuần. 2 ngày trước đó, vào ngày 18 tháng 5 năm 1992, Suchinda đã ra lệnh cho quân đội chiến đấu nổ súng vào những người biểu tình, khiến hàng chục người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương. Đúng lúc đó, quân đội của Suchinda đang tiến về phía một trường đại học, nơi hàng ngàn sinh viên đang tụ tập cho một cuộc đối đầu mới. Cả hai bên đều không có dấu hiệu thỏa hiệp. Hai người đàn ông giờ đây quỳ xuống cạnh nhau, cúi chào người cha ngồi giữa, một người đàn ông không giữ chức vụ chính trị nào, không cầm vũ khí và không chỉ huy bất kỳ binh lính nào. Ông là Bhumibol Adulyadej, vị vua thứ 9 của vương triều Chakri, một người đàn ông ít được biết đến bên ngoài Thái Lan nhưng đã ngồi trên ngai vàng của mình trong 46 năm và sẽ sớm trở thành vị vua trị vì lâu nhất thế giới. Khi máy quay truyền hình ghi lại sự kiện, quốc vương Bhumibol nhẹ nhàng khiển trách Suchinda và Chamlong về những thiệt hại do sự ganh đua cá nhân và những ham muốn ích kỷ của họ gây ra. Ngài nói rằng, nghĩa vụ đạo đức và lòng yêu nước của họ là phải dừng lại trước khi toàn bộ vương quốc bị hủy diệt. Những lời nói ngập ngừng của ông không hề mang tính mệnh lệnh hay yêu cầu. Tuy nhiên, chỉ trong vài giờ, bạo lực đã chấm dứt, binh lính và người biểu tình trở về nhà, và cả Suchinda lẫn Chamlong đều rút lui khỏi chính trường. Ai có thể quên được hình ảnh đáng chú ý của nhà cầm quyền quân sự và lãnh đạo phe đối lập cùng quỳ gối trước quốc vương Thái Lan, tờ Washington Post đã thốt lên đầy ngưỡng mộ vào ngày hôm sau. Nhiều thập kỷ trước, Bhumibol hẳn đã bị một người như Suchinda sỉ nhục một cách tàn nhẫn. Thật vậy, ngay trước thềm ông trở về Thái Lan vào tháng 12 năm 1951 để chính thức lên ngôi, các tướng lĩnh tham nhũng đã nắm quyền kiểm soát chính phủ, cắt giảm quyền lực chính thức của ông và đe dọa sẽ phế truất ông nếu ông không hợp tác với họ. Cuộc đảo chính của họ đã phủ bóng đen lên ngai vàng của vị vua trẻ trong nhiều năm. Tuy nhiên, 4 thập kỷ sau, chỉ với quyền lực theo luật định tối thiểu, vua Bhumibol đã tích lũy được thẩm quyền triệu tập những người đàn ông quyền lực nhất đất nước đến dưới chân mình và, chỉ bằng một vài lời nói có chủ đích, trục xuất họ khỏi chính trường và chấm dứt những cuộc giao tranh đẫm máu trên đường phố vương quốc của mình. Giữa các thể chế luật pháp đã được thiết lập, quốc hội, tòa án và các nhà lãnh đạo tôn giáo, xã hội và doanh nghiệp có ảnh hưởng, chỉ có Bhumibol mới có đủ uy tín và quyền lực cần thiết để vượt lên trên sự hỗn loạn bùng nổ và khôi phục hòa bình và thống nhất. Vào buổi tối, tháng 5, năm 1992, đó là đỉnh cao của sự nghiệp cả đời của vua Bhumibol. Khi ông lên ngôi, vào năm 1946, sau cái chết bí ẩn của anh trai mình, vua Ananda Mahidol, chế độ quân chủ Thái Lan đang đứng bên bờ vực thẳm. Bị suy yếu bởi sự cai trị sai trái của hai vị vua tiền nhiệm và 14 năm bỏ trống ngai vàng trên thực tế, ngai vàng Chakri có thể dễ dàng biến mất trong bối cảnh chính trị thời hậu chiến. Ở tuổi 18, Bhumibol đột ngột được giao phó nhiệm vụ không chỉ khôi phục ngai vàng mà còn hiện đại hóa nó trong một thế giới đang thay đổi nhanh chóng. Như những sự kiện tháng 5 năm 1992 đã chứng minh, ông đã vượt xa điều đó. Đến thập kỷ thứ 5 trên ngai vàng, trong mắt thần dân, vua Bhumibol đã trở thành một vị vua với đức hạnh và sự sáng suốt vô song, người duy nhất có thể giải quyết những vấn đề và tranh chấp nan giải nhất của họ. Đối với nhiều người trên toàn thế giới, ông đại diện cho tính hữu ích lâu dài của chế độ quân chủ chuyên chế giữa sự bất ổn của nền dân chủ tự do và chủ nghĩa tư bản.
Đối với một số thần dân Thái Lan, ông còn hơn thế nữa, một vị Bồ Tát, một vị Phật sơ sinh gắn liền với trần gian, giống như một vị thần sống. Việc vua Bhumibol Adulyadej khôi phục quyền lực và uy tín của chế độ quân chủ Thái Lan là một trong những câu chuyện vĩ đại chưa được kể đến của thế kỷ 20. Bhumibol thậm chí chưa bao giờ được kỳ vọng sẽ trở thành vua của Thái Lan. Ông sinh ra ở Hoa Kỳ, mất cha khi mới 1 tuổi và được nuôi dưỡng ở Thụy Sĩ bởi người mẹ thường dân, người đã miễn cưỡng chuẩn bị cho anh trai ông là Ananda, chỉ hơn ông 2 tuổi, một chiếc vương miện có thể sẽ không bao giờ được đội. Do lòng tham, sự bất lực, cả về thể chất lẫn chính trị, nền tảng của ngai vàng đã bị xói mòn dần dần kể từ khi Ramave, đại vương Chulalongkorn, ông nội của các cậu bé, băng hà vào năm 1910. Vào thời điểm Bhumibol chào đời tại Boston, Massachusetts, năm 1927, chế độ quân chủ đã đi đúng hướng trên con đường diệt vong, giống như các chế độ quân chủ ở các nước láng giềng Miến Điện, Việt Nam và Ấn Độ. Simla khi đó đang thay đổi quá nhanh so với triều đình vốn bị ràng buộc bởi truyền thống, và áp lực chính trị và kinh tế toàn cầu đã vượt quá khả năng ứng phó của các hoàng tử. Năm 1932, một nhóm tinh hoa gồm các công chức và binh lính được đào tạo tại Pháp đã lật đổ chế độ quân chủ tuyệt đối của vua Prahalipop, chú của Bhumibol, và thay thế bằng chế độ quân chủ lập hiến. Dựa trên mô hình của anh, nhà vua trở thành biểu tượng của nhà nước, và bên ngoài cung điện, tước hiệu và dòng máu hoàng gia không còn được truyền tải quyền lực nữa. Sau khi thất bại trong cuộc chiến tuyệt vọng giành lại quyền kiểm soát chính phủ, hoàng gia và triều đình đã phải lưu vong sang Anh. Chế độ quân chủ rơi vào tình trạng đình trệ, ngai vàng chỉ còn trên danh nghĩa. Để tượng trưng cho sự thay đổi chế độ, ban lãnh đạo mới đã bỏ tên gọi Siem, vốn được phe quân chủ ưa chuộng, để đổi thành một nước Thái Lan hiện đại hơn. Năm 1935, Prahalipop, vị vua bị tước quyền bầu cử, đã thoái vị ngai vàng Chakri cho Ananda, lúc đó mới 10 tuổi, đưa Bhumibol lên ngôi kế nhiệm. Nhưng dường như Ananda sẽ không bao giờ ngồi lên ngai vàng bát giác sắt vàng ở Bangkok. Quyền lực đã tập trung vào tay thống chế Phibun Songkhram, một người ngưỡng mộ Napoleon và những kẻ phát xít châu Âu đang trỗi dậy, người luôn treo một bức chân dung có chữ ký của Mussolini trên bàn làm việc, một Phibun căm ghét tất cả các hoàng tử, và ông bắt đầu thay thế chủ nghĩa quân chủ bằng một chủ nghĩa dân tộc hiếu chiến hiện đại theo phong cách Đức và Nhật Bản. Không ai trong số họ có khả năng trở thành một vị vua. Ananda cũng sinh ra ở nước ngoài, tại Đức. Phụ vương của họ, hoàng tử Mahidol, mất sớm và họ lớn lên cùng mẹ, Samua, tại Lausanne, Thụy Sĩ. Trong triều đình Simla, xuất thân thường dân mang dòng máu Trung Hoa của Samua khiến phẩm chất quý tộc của hai chàng trai bị đặt dấu hỏi. Tại Lausanne, Ananda và Bhumibol học tiếng Pháp, tiếng Latin và tiếng Đức thay vì tiếng Thái và tiếng Pali, ngôn ngữ của Phật giáo. Họ đi bộ đường dài trên núi và trượt tuyết trên những đỉnh núi phủ đầy tuyết, trong khi hầu hết trẻ em Thái Lan nô đùa trên những cánh đồng lúa nước nóng hổi với những chú trâu. Khi còn là thiếu niên, họ bị cuốn hút bởi những chiến công trong Thế chiến thứ hai, những chiếc xe hơi tốc độ và âm nhạc Mỹ. Khi chiến tranh kết thúc, cả hai đều phù hợp với cuộc sống của những người giàu có, sành điệu ở châu Âu hơn là những hoàng tử áo vàng, thánh thiện ở một quốc gia châu Á nhiệt đới nghèo đói. Bhumibol gần như chỉ là một chú thích nhỏ trong lịch sử đất nước mình. Sau khi Phibun xóa bỏ văn hóa hoàng gia, vào thời điểm ông bị lật đổ vào năm 1944, triều đình chẳng còn lại bao nhiêu. Quyền lực và đặc quyền của nhà vua đã không còn, và phần lớn uy tín của ngai vàng đã suy yếu. Hàng ngũ các hoàng tử thiên giới trở nên mỏng manh một cách nguy hiểm, và sự giàu có tráng lệ của hoàng gia đã bị tước đoạt. Tuy nhiên, trong tinh thần hòa giải sau chiến tranh, Ananda được mời trở lại để lên ngôi. Gia đình Mahidol trở về vào cuối năm 1945 để tạm trú. Hai chàng trai dự định trở về Thụy Sĩ để hoàn thành đại học trước khi đảm nhận nhiệm vụ thiên giới. Tuy nhiên, vài ngày trước khi họ khởi hành sang châu Âu, vào ngày 9 tháng 6 năm 1946, Ananda được tìm thấy trên giường trong cung điện, đã chết vì một viên đạn duy nhất vào đầu. Kinh đô tràn ngập những lời đồn đại về kẻ đã giết ông chính ông, những sát thủ Cộng hòa, và thậm chí cả anh trai ông đều được nhắc đến. Vụ án vẫn còn là một bí ẩn cho đến ngày nay. Nhưng kết quả thì chắc chắn, chỉ sau một đêm, Bhumibol, 18 tuổi, vui vẻ, cao lêu nghêu, đeo kính dày, đã trở thành vua Rama IX, vị vua thiêng liêng và bất khả xâm phạm của một vùng đất mà ngôn ngữ của ông không được tốt, nền văn hóa xa lạ với ông, và người dân của vùng đất này,
so với người Thụy Sĩ, có vẻ thô sơ và lạc hậu. Từ ngày anh trai ông qua đời, câu chuyện về triều đại của Bhumibol đã phát triển như một câu chuyện thần thoại. Sau 4 năm học tập ở châu Âu, Bhumibol cuối cùng đã trở về vào năm 1950 để tham dự một lễ đăng quang chính thức xa hoa. Ông kết hôn với một công chúa dòng dõi quý tộc, Sirikit, người sau này trở nên nổi tiếng thế giới vì sự quyến rũ và sắc đẹp của mình. Họ có 4 người con, bao gồm một chàng trai khôi ngô sẽ là người thừa kế và 3 cô con gái. Là một hình tượng hiện đại trong một xã hội phong kiến bị mắc kẹt trong những năm 1800, vị vua trẻ tuổi này thích đi thuyền, chơi nhạc gia, điều hành đài phát thanh riêng, vẽ tranh sơn dầu theo trường phái biểu hiện và thường xuyên lui tới các bữa tiệc của giới thượng lưu. Bất cứ khi nào được yêu cầu, ngài đều khoác lên mình chiếc áo choàng vàng và đội vương miện nhiều tầng, giống như trang phục trong vở nhạc kịch Vua và Tôi, một vở nhạc kịch nhại lại ông cố của ngài, để thực hiện các nghi lễ và nghi thức bí truyền của vương quyền Phật giáo truyền thống. Ngài xuất gia tu hành như một sa di, nhịn ăn trong khi nghiên cứu kinh sách cổ trong nhiều tuần. Với mái đầu cạo trọc, áo cà sa màu nghệ tây và kính râm tối màu, ngài xuất hiện trước thế giới như một gã lang thang theo chủ nghĩa Phật giáo lạnh lùng, phóng khoáng trong tiểu thuyết của Jack Kerouac. Huyền thoại về chế độ quân chủ của ngài ngày càng lan rộng. Vào những năm 1960, ngài và Hoàng hậu Sirikit lộng lẫy đã có những chuyến công du nước ngoài đầy vinh quang, được các nguyên thủ quốc gia tôn vinh, được Hoàng gia châu Âu đón tiếp nồng hậu như anh em, và được chào đón bằng một cuộc diễu hành hoành tráng bằng giấy đỏ ở New York. Trong nước, lòng nhiệt thành dành cho Hoàng gia đã chuyển thành một sự hồi sinh vĩ đại của văn hóa Hoàng gia. Người Thái dường như mong muốn một nhà lãnh đạo đạo đức truyền thống giữa sự hỗn loạn của chính phủ thế tục kiểu phương Tây và bóng ma chủ nghĩa cộng sản đang lan rộng khắp Đông Dương. Bhumibol ngày càng từ bỏ hình ảnh hiện đại mang đậm chất châu Âu để dẫn dắt vương quốc của mình theo truyền thống Dhamaraja, vị vua vị tha cai trị bằng giáo lý Phật giáo. Bằng những nguyên tắc Phật giáo, ông đã dẫn dắt sự phát triển kinh tế và xã hội của Thái Lan, đưa các chính phủ và lãnh đạo chính trị tham nhũng, sai trái đi đúng hướng. Trong những trường hợp khẩn cấp, như năm 1992, những can thiệp quyết đoán của ông đã cứu vương quốc khỏi hỗn loạn. Ở mỗi thời điểm, quyền lực và ảnh hưởng của ông lại càng gia tăng, bắt nguồn từ sức hút thầm lặng và uy tín của ông. Người Thái, những người tin rằng việc được ban phước cho một vị vua như vậy là vận may của đất nước họ, là nghiệp của họ, đã nhìn thấy một người đàn ông làm việc không mệt mỏi vì họ mà không được đền đáp hay hưởng thụ. Sự hy sinh của ông là điều dễ thấy, trong khi người Thái nổi tiếng với những nụ cười duyên dáng, khiếu hài hước tục tĩu và một cái nhìn định mệnh, thì riêng vua Bhumibol lại nghiêm nghị, u ám và gần như bị dày vò bởi những vấn đề trọng đại của vương quốc mình. Kể từ ngày anh trai ông qua đời một cách bí ẩn, dường như ông chưa bao giờ được nhìn thấy mỉm cười, thay vào đó là sự sám hối, thờ ơ với những gánh nặng trên ngai vàng. Đối với người Thái, đây là dấu hiệu cho thấy sự vĩ đại về mặt tâm linh của ông. Trong văn hóa Phật giáo, một nụ cười hay một cái cau mày đều biểu thị sự gắn bó với những thú vui hoặc ham muốn trần tục. Vẻ mặt của Bhumibol trước công chúng luôn toát lên vẻ nhân từ, hiền hậu và điềm tĩnh. Trong dáng vẻ điềm đạm, ngài gợi nhớ đến những vị vua vĩ đại nhất trong quá khứ, các Dhamaraja của vương quốc Sukhothai thế kỷ 13, được gọi là Chao Phendanh, chúa tể của đất nước, và Chao Chivit, chúa tể của sự sống. Ngày càng nhiều người Thái so sánh sự hy sinh cao quý của ngài với sự hy sinh của Đức Phật. Đó là một góc nhìn về triều đại thứ 9, nhưng còn một câu chuyện khác, chưa từng được kể trước đây. Việc Bhumibol khôi phục quyền lực và uy tín ngai vàng không phải là một sự tình cờ của số phận. Đó là kết quả của một nỗ lực bền bỉ, quyết tâm và đôi khi tàn nhẫn của các hoàng tử ngoan cố nhằm giành lại quyền thừa kế và trả thù cuộc cách mạng năm 1932. Và đó là kết quả của cam kết không chút do dự của Bhumibol đối với việc khôi phục dưới sự bảo trợ của họ. Bắt đầu từ cuối Thế chiến thứ hai, các hoàng tử còn sót lại đã khôn ngoan và tinh tế tái thiết nhà nước và văn hóa xung quanh ngai vàng, giống như trong thời kỳ chuyên chế. Với Bhumibol là công cụ, họ đặt lợi ích của ngai vàng lên trên lợi ích của nhà nước. Không chỉ tấn công chủ nghĩa cộng sản mà còn nhắm vào sự trỗi dậy của nền dân chủ tự do, họ liên minh với bất kỳ ai muốn củng cố quyền lực của hoàng gia, từ những ông trùm quân đội tàn bạo, những kẻ buôn bán ma túy, các chủ ngân hàng bóc lột và các nhà độc quyền kinh doanh cho đến chính phủ Hoa Kỳ và CIA, hai mỗi bên đều lợi dụng sự ủng hộ của ngai vàng cho mục đích riêng của mình. Để khôi phục chế độ quân chủ hùng mạnh,
Các hoàng tử nắm giữ quyền kiểm soát hành chính chặt chẽ đối với giáo dục, tôn giáo, cách ghi chép và diễn giải lịch sử, và họ đã truyền bá ý tưởng về một bộ ba không thể chia cắt làm nền tảng cho xã hội Thái Lan được gọi là Chát, Sasana, Pramahakasa, hay quốc gia, tôn giáo và vua vào cuộc sống hàng ngày. Chế độ quân chủ là trụ cột trung tâm của bộ ba này. Trong khi đó, trong trường học, trong các bài học lịch sử và sách vở, và trên khắp các phương tiện truyền thông, những đối thủ cạnh tranh với uy tín của hoàng gia đã bị loại bỏ. Không có chính trị gia, thủ tướng hay chính khách nào được ghi nhớ vì những thành tựu của họ, chỉ có các vị vua và hoàng tử Chakri. Trong xã hội không có những người làm việc thiện quên mình, ngoại trừ hoàng gia. Tất cả các ngày lễ đều được xây dựng để tôn vinh chế độ quân chủ, và các tổ chức xã hội, đặc biệt là trường học và bệnh viện, được đặt tên một cách có tính toán để tưởng nhớ hoàng gia. Điều này đặc biệt hiệu quả trong môi trường Thái Lan. Vào thời điểm Bhumibol lên ngôi, đất nước đang tiến gần đến nền dân chủ. Nhưng khoảng 4/5 trong số 18 triệu người Thái sống trên những trang trại nhỏ bé hoặc trong rừng, cuộc sống của họ tập trung vào oát làng hay chùa chiền và được lên kế hoạch xoay quanh các nghi lễ Phật giáo theo mùa và lịch trình canh tác. Với ít học thức hoặc ý thức về nhà nước hiện đại, người dân dễ dàng chấp nhận ý tưởng rằng hạnh phúc của họ phụ thuộc vào hình ảnh của vị vua Phật giáo đức hạnh và bất khả xâm phạm. Mọi điều tốt đẹp đều đến từ ông, từ mưa theo mùa, cứu trợ thiên tai, đổi mới khoa học, và trên hết là công lý, chứ không phải từ chính quyền quan liêu, đại biểu dân cử hay luật hiến pháp. Tất cả chỉ là nguồn gốc của đau khổ. Nhờ quá trình rèn luyện kỷ luật, quản lý hình ảnh và tin tức tinh tế, và trên hết là sự tận tâm với một chế độ nghi lễ không ngừng nghỉ, Bhumibol đã đảm nhận vai trò cao quý này. Hình ảnh nghi lễ truyền tải đến người dân rằng Ngài sở hữu một sự thánh thiện, trí tuệ và lòng tốt độc nhất vô nhị. Họ thấy bằng chứng qua cách các vị tướng lĩnh quyền lực, chủ ngân hàng, chính khách và những nhà sư được kính trọng nhất phủ phục trước Ngài, mặc dù luật quy định phải phủ phục trước nhà vua được cho là đã bị bãi bỏ một thế kỷ trước. Và họ thấy bằng chứng qua vẻ mặt nghiêm nghị của Ngài, toát lên cùng lúc sự thanh thản và đau khổ. Đây là một hình ảnh được tính toán kỹ lưỡng về nhà vua, thể hiện một trong những phẩm chất đặc trưng của một Phật tử giác ngộ, Apeka, hay sự bình thản. Những người canh gác cung điện khôn ngoan đã đảm bảo không ai công bố một bức ảnh, hay thậm chí là một bức vẽ, về vua Bhumibol đang mỉm cười. Tất cả những điều này đã khẳng định đức hạnh vô song của Ngài, sự xứng đáng được tôn thờ, và chế độ quân chủ dần dần vươn lên vị thế tối cao so với các thể chế dân chủ, quốc hội, hiến pháp và pháp quyền hiện đại. Đáng chú ý, trên hành trình của mình, Bhumibol, sinh ra tại Mỹ, lớn lên và được giáo dục tại Thụy Sĩ theo chủ nghĩa duy lý, đã trở thành một tín đồ mạnh mẽ vào triều đại lý tưởng của vị vua Dharmaraja. Khi nghiên cứu những thành tựu vĩ đại của các vị vua tổ tiên, học hỏi các nghi lễ hoàng gia bí truyền, tìm hiểu triết học Phật giáo và các kỹ thuật thiền định sâu sắc dưới sự hướng dẫn của các bậc thầy thông thái, và đàm phán trong bối cảnh chính trị khốc liệt xung quanh mình, Bhumibol đã thấm nhuần ý tưởng rằng vị thế của mình và bản thân ông đã tích lũy được trí tuệ và hiểu biết vô song về con người và vũ trụ. Ông tin rằng, bằng sự rèn luyện và cam kết vị tha của mình, ông là người được trang bị tốt nhất để lãnh đạo thần dân và vương quốc của mình. Với sự tự tin này, ông đã vượt xa những gì các bậc thầy của chế độ cũ kỳ vọng. Vào cuối những năm 1960, khi chiến tranh Đông Dương lên đến đỉnh điểm, Bhumibol đã dấn thân sâu vào chính trị quốc gia, hoạch định phát triển và hoạch định chiến lược quân sự. Từ phía sau bức màn bảo vệ của triều thần và các đồng minh hùng mạnh, ông đã nỗ lực định hướng cho chính phủ và người dân đến mức lựa chọn cả ban lãnh đạo. Ông tham gia chỉ đạo chương trình chống nổi dậy của quân đội, vốn lấy cảm hứng từ các chiến thuật của Hoa Kỳ tại Việt Nam. Vào cuối thập kỷ thứ 3 trị vì, năm 1976, ông là thế lực chính trị hùng mạnh nhất ở Thái Lan. Trong số các quốc vương lập hiến trên thế giới, có lẽ ông là người tích cực hoạt động chính trị nhất, thường xuyên can thiệp vào công việc của chính phủ. Bhumibol được người dân Thái Lan vô cùng tôn sùng, thậm chí đến mức sùng bái. Điều này cũng dễ hiểu, vì ít ai từng nghe thấy bất kỳ nghi ngờ nào về sự vĩ đại của ông. Một phần là vì ông thực sự dễ mến và mong muốn giúp đỡ người dân. Nhưng sự tôn thờ không chút nghi ngờ này cũng xuất phát từ luật Le Majesté, lệ quân, được thực thi nghiêm ngặt, bảo vệ quyền bất khả xâm phạm của ông. Được lồng ghép trong các điều luật an ninh quốc gia, luật Le Majesté được áp dụng để bảo vệ không chỉ cá nhân nhà vua và gia đình trực hệ của ông mà còn cả thể chế quân chủ, cả hiện tại lẫn trong lịch sử. Việc bôi nhọ ngay cả một vị vua tiền nhiệm cũng có thể bị buộc tội,
và nếu bị kết án tù có thể lên tới hơn 10 năm. Kết quả là không ai dám nghi ngờ câu chuyện về vua Bhumibol, gia đình ông hay các vị vua được tôn sùng một cách nửa vời của toàn bộ triều đại. Và sau gần 6 thập kỷ trị vì, cuộc đời, triều đại và ảnh hưởng của Bhumibol đối với vương quốc của ông vẫn hoàn toàn không được xem xét, ngoại trừ các thánh tích được hoàng gia phê duyệt. Trong những sử ký chính thức về triều đại này, việc Bhumibol theo đuổi lý tưởng chính trị hoàng gia đã mang lại sự ổn định, công bằng và sự hài lòng cho thần dân của nhà vua. Bất cứ khi nào xung đột nổ ra, chẳng hạn như vào tháng 5 năm 1992, nhà vua đều công khai can thiệp để khôi phục sự thống nhất và định hướng. Nhưng hậu quả của việc vua Bhumibol phục hồi và sử dụng quyền lực ngai vàng lại không rõ ràng và có lợi như danh tiếng của ông. Dưới chế độ hiến pháp hậu 1932, nhà vua chủ yếu đóng vai trò là người đứng đầu đoàn kết. Thay vào đó, hoạt động chính trị của ông thường gây ra xung đột và chia rẽ sâu sắc trong lòng dân chúng. Mặc dù được quảng bá là người dẫn đường cho nền dân chủ tự do, đa nguyên, nhưng cung điện lại trở thành ranh giới hạn chế nó. Các hoạt động chính trị, xã hội và kinh tế được tự do miễn là chúng nằm trong phạm vi hẹp hòi của nhu cầu và lợi ích của ngai vàng, trong hệ tư tưởng quốc gia, tôn giáo và chế độ quân chủ mà nhà vua là trung tâm. Bhumibol được các chú theo chủ nghĩa quân chủ dạy rằng nhiệm vụ chính của ông là bảo vệ chế độ quân chủ bằng mọi giá. Dựa trên nền tảng này, theo thời gian, ông kết luận rằng các quốc hội được bầu ra chỉ phục vụ cho lợi ích cá nhân và không đại diện cho nhu cầu thực sự của người dân. Ông quyết định rằng luật hiến pháp trên thực tế chỉ có lợi cho giới tinh hoa phi hoàng gia chứ không bảo vệ thần dân của mình. Cuối cùng, ông tin rằng nền dân chủ kiểu châu Âu, chủ nghĩa lập hiến và chủ nghĩa tư bản chỉ chia rẽ nhân dân, làm suy yếu vai trò thống nhất và thực thi công lý của Dhammaradja. Trong tầm nhìn khác của ông, nhà nước Thái Lan hiện đại sẽ được dẫn dắt bởi nhà vua và luật pháp của Dhamma và được điều hành bởi những người đàn ông đức hạnh, trung thành, có năng lực và cũng cứng rắn, những tân hoàng tử nằm trong hàng ngũ cao nhất của quân đội và công chức, những người làm việc dưới sự chỉ đạo của nhà vua vì lợi ích của toàn thể. Vì mục đích này, Bhumibol đã liên kết cung điện với một loạt tướng lĩnh quân đội, những người đã gây chấn động triều đại thứ 9 bằng các cuộc đảo chính quân sự và việc bãi bỏ liên tiếp hết hiến pháp này đến hiến pháp khác. Chính quyền tàn bạo và tham nhũng của họ thường làm trầm trọng thêm các vấn đề xã hội mà họ được kỳ vọng sẽ giải quyết, chẳng hạn như cuộc nổi dậy của Cộng sản những năm 1970. Phần lớn, mặc dù không phải tất cả, những điều này diễn ra dưới danh nghĩa ngai vàng và với sự chấp thuận lặng lẽ của cung điện, luôn luôn dưới danh nghĩa quốc gia, tôn giáo và nhà vua. Chừng nào các tướng lĩnh còn tôn trọng và chú ý đến ngai vàng hơn là hiến pháp hay quốc hội, và chừng nào vương quốc còn được quản lý một cách trật tự dưới sự lãnh đạo của họ, Bhumibol còn chấp nhận quyền lực của họ. Bên cạnh 9 cuộc đảo chính thành công và một số lượng lớn các cuộc tiếp quản bị phá sản, lập trường này còn dẫn đến một số cuộc chia rẽ bi thảm và chết chóc. Trong số đó có thể kể đến vụ việc có lẽ là tàn bạo nhất thế kỷ ở Thái Lan, vụ thảm sát sinh viên tại Đại học Thammasat vào tháng 10 năm 1976, được thực hiện nhân danh bảo vệ ngai vàng. Tháng 5 năm 1992 là một ví dụ khác. Phe quân sự cực kỳ tham nhũng của tướng Suchinda đã lên nắm quyền nhờ sự ủng hộ của nhà vua đối với các nhà lãnh đạo quân sự. Suchinda đã nắm quyền trong một cuộc đảo chính năm 1991 và nhận được sự chấp thuận của Bhumibol, và ông đã sử dụng sự chấp thuận này để trở thành thủ tướng vào năm sau. Đối mặt với các cuộc biểu tình ôn hòa của quần chúng phản đối việc nắm quyền, Suchinda đã triển khai quân đội chiến đấu với súng máy nhắm vào những người biểu tình, tuyên bố rằng họ đe dọa bộ ba quốc gia Phật giáo quân chủ thần thánh. Nhà vua đã kiềm chế không can thiệp, và mọi dấu hiệu đều cho thấy Suchinda đã nhận được sự ủng hộ của ông. Chỉ 3 ngày sau vụ nổ súng, Bhumibol mới chính thức hành động. Trong bài phát biểu khiển trách những người đối lập trên truyền hình, những lời lẽ nghẹn ngào của ông đã nhắm thẳng vào không phải Suchinda mà là thủ lĩnh biểu tình Châm Long, người có lỗi nhiều nhất. Như thường lệ trong suốt triều đại lâu dài của mình, sự can thiệp vào phút chót của vua Bhumibol đã được xử tử một cách xuất sắc, gạt bỏ những chi tiết khó chịu để trở thành một cột mốc chính thức khác. Nhiều năm sau đó, cảnh nhà vua khiển trách Suchinda và Cham Long thường xuyên được tái hiện trên truyền hình, rạp chiếu phim và sách vở như một lời nhắc nhở 60 triệu người Thái rằng nguồn gốc duy nhất của sự hòa hợp và tinh thần dân chủ của vương quốc chính là ngai vàng Chakri. Là một vị vua lập hiến theo đuổi quyền lực chính trị để cạnh tranh với chính phủ dân cử hiện đại, vua Bhumibol là một nhân vật độc nhất vô nhị trong thế kỷ 20.
Thay vì chấp nhận vị thế của mình chỉ đơn thuần là một vật thể văn hóa vô hại như các quốc vương Nhật Bản hay Anh hiện đại, Bhumibol đã tự biến mình thành một nhân vật chính trị đầy quyền lực và có ảnh hưởng. Thành tựu này không phải là không có rủi ro đáng kể. Sự can thiệp của một quốc vương lập hiến với quyền lực chính thức hạn chế là một con dao hai lưỡi. Thành công củng cố uy tín hoàng gia và huyền thoại về sự bất khả xâm phạm của hoàng gia. Thất bại phá hủy cả hai, bởi vì uy tín là sức mạnh thực sự duy nhất của một quốc vương lập hiến hiện đại và rất khó để xây dựng nó. Hầu hết các vị vua và hoàng hậu hiện đại đều tránh can thiệp càng nhiều càng tốt, đặc biệt là trong các chính trị cộng đồng tầm thường. Bhumibol thường xuyên phớt lờ châm ngôn này và, đáng chú ý là, dường như luôn đắc thắng thêm một lớp nữa vào hình ảnh hào phóng của mình. Trong hầu hết mọi cuộc khủng hoảng dưới triều đại của mình ngoại trừ vụ thảm sát Thammasat năm 1976 bằng một loại thuật giả kim hoàng gia bí ẩn, ông đã trở thành một anh hùng, được ca ngợi vì đã trục xuất những kẻ xấu xa và bảo vệ chủ nghĩa lập hiến và tinh thần dân chủ. Chiến công này là điểm sáng chói của triều đại vua Bhumibol. Bằng cách giữ kín các hoạt động chính trị thường nhật của mình, tránh xa tầm mắt công chúng và ngăn chặn việc bàn tán, ông đã duy trì và nâng cao uy tín cũng như đức hạnh của mình ngay cả khi bị vướng vào những thỏa hiệp phi lý. Những lời can thiệp của ông thường khiến các nhà lãnh đạo chính trị của đất nước trở nên tàn bạo, ngu ngốc và tham nhũng, khiến sự can thiệp của hoàng gia càng trở nên hấp dẫn hơn đối với người dân. Đối với giới tinh hoa Thái Lan, những người hợp tác và lợi dụng ngai vàng, đây là một hành động vô liêm sỉ nhằm bảo vệ hệ thống phân cấp quý tộc, quân sự và doanh nghiệp. Nhưng Bhumibol nhận ra và vượt qua sự ích kỷ của họ để hướng đến một mục đích khác. Ông là một người thực sự tin tưởng vào một nhà nước do một vị vua theo truyền thống Dhammaраja lãnh đạo, định hình chính sách theo những diễn giải uyên thâm của mình về giáo pháp. Ông hiểu rằng những người xung quanh lợi dụng ông mà không thực sự cam kết với lý tưởng giáo pháp. Ông cũng biết rằng người dân của mình, những người nông dân bất lực trong hệ thống phân cấp này, hoàn toàn tin tưởng ông sẽ đại diện cho họ. Chắc chắn, trong hơn 5 thập kỷ, Bhumibol đã thực sự tận tụy với những việc thiện. Ngài đã cố gắng đưa những người nghèo và những người bị gạt ra bên lề xã hội Thái Lan vào cuộc sống. Ngài âm thầm can thiệp thay mặt cho những người bị chính quyền Thái Lan ngược đãi và luôn là lời nhắc nhở về lòng tham tàn phá. Và suốt thời gian đó, Ngài mặc dù chắc chắn không phải gia đình Ngài đã tỏ ra ít quan tâm đến những thứ xa hoa mà một chiếc vương miện nạm ngọc có thể mang lại. Nhưng điều đó không làm giảm đi sự thật rằng, khi Ngài hoàn thành thập kỷ thứ 5 trị vì vào năm 1996, người dân Thái Lan đã được khuyến khích tôn vinh Bhumibol như một vị thần bán thân. Giống như một thế kỷ trước, cung điện của Bhumibol đã làm mọi cách để tạo ấn tượng này. Phần lớn diễn biến của Thái Lan sau Thế chiến thứ hai xoay quanh việc Bhumibol và các hoàng tử xung quanh Ngài đã đạt được kỳ tích như thế nào. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là đối với một nhà lãnh đạo bền bỉ của thời kỳ hậu chiến và chiến tranh lạnh, câu chuyện này chưa bao giờ được viết ra. Các nhà báo và nhà khoa học chính trị đã hoàn toàn tránh xa vấn đề này. Hầu như mọi sử sách Thái Lan từ năm 1932 trở đi đều bỏ qua cung điện với tư cách là một nhân tố chính trị. Một số bị che mắt bởi sự lãng mạn của chế độ quân chủ, số khác lại bị khuất phục bởi luật lệ cổ xưa về tội khi quân. Kết quả là một huyền thoại không thể chối cãi về một vị vua vị tha, công bằng và phi chính trị. Do đó, tác phẩm này tìm cách khắc họa chính xác cách thức và mục đích mà Bhumibol đã thực hiện công cuộc khôi phục phi thường ngai vàng Chakri. Chìa khóa cho thành tựu của ông là sức mạnh của chủ nghĩa biểu tượng truyền thống, động lực của chiến tranh lạnh, sự phát triển trong tư tưởng của chính Bhumibol, thế giới tâm linh ít được biết đến của nhà vua và chủ nghĩa tư bản thậm chí còn ít được biết đến hơn của cung điện. Một yếu tố thiết yếu khác trong câu chuyện này là gia đình gây tranh cãi và không được lòng dân của Bhumibol, bao gồm Hoàng hậu Sirikit và các con cháu của họ. Họ có tầm quan trọng sống còn bởi vì, xét cho cùng, bất chấp tất cả những thành công của nó, việc khôi phục Bhumibol phải được đánh giá dựa trên sự bền vững của thể chế quân chủ và bản thân hoàng gia. Chế độ quân chủ theo định nghĩa là một thể chế cha truyền con nối, và quyền lực của nó không được truyền lại cho một người có năng lực đã được chứng minh hoặc được công chúng lựa chọn, mà thường chỉ được truyền lại cho vị hoàng tử có địa vị cao nhất của thế hệ tiếp theo, thường là con trai cả của nhà vua. Việc kế vị theo chế độ trưởng tử vốn nổi tiếng là bất ổn, một điểm yếu cố hữu của chế độ quân chủ, không thể bị khuất phục bởi thần thánh hay sức mạnh chính trị thực sự. Không có gì đảm bảo rằng tài năng của một quốc vương sẽ được truyền lại cho người thừa kế, và có rất ít sự bảo vệ khỏi việc kết thúc với một vị vua bất tài hoặc độc ác. Khi ngai vàng rơi vào tay Bhumibol,
Hệ thống này đã chứng tỏ là một thành công đáng kinh ngạc. Nhưng con trai duy nhất và cũng là người thừa kế được chỉ định của Bhumibol và Sirikit, hoàng tử Vajiralongkorn, không giống cha mình và hoàn toàn khác cha mình. Giống như thái tử Trác của anh, người luôn chờ đợi năm này qua năm khác cho công việc duy nhất mà ông đã được chuẩn bị, Vajiralongkorn đánh dấu thời kỳ của mình trong sự thất vọng bất ổn. Ngay cả trong chế độ quân chủ này, nơi mọi tỉ vết trên ngai vàng đều được giữ kín, khắp các con phố thành thị và thôn xóm, hoàng tử vẫn bị sợ hãi và chỉ trích dữ dội. Hơn nữa, vương quốc mà ngài sẽ kế thừa không hề giống với vương quốc của Bhumibol thời trẻ. Ngày nay, chưa đến một nửa dân số Thái Lan là nông dân, hầu hết đều có trình độ học vấn cơ bản, và nhiều người đã sống hoặc làm việc ở các nước tiên tiến hơn ở châu Á và phương Tây. Các vấn đề của đất nước phức tạp hơn nhiều, đòi hỏi một chính phủ hiện đại, cởi mở và chuyên nghiệp hơn. Trong khi đó, hoàng gia đang mất dần quyền kiểm soát đối với truyền thông, và do đó, mất đi hình ảnh của chính mình. Khả năng Vajiralongkorn có thể đi vừa đôi giày của cha mình, và hầu hết người Thái đều e ngại ngay cả khi ông cố gắng làm như vậy. Khi đó, ở đỉnh cao thành công, chế độ quân chủ Thái Lan phải đối mặt với những viễn cảnh tương lai đầy lo lắng. Tình thế tiến thoái lưỡng nan về việc kế vị đã khiến cả hoàng gia lẫn chính phủ bị đóng băng, không có giải pháp an ủi nào ngoài việc tiếp tục thúc đẩy ngai vàng như một sự cứu rỗi cho quốc gia. Những vấn đề này đặt ra những câu hỏi rộng hơn về chính sự phục hồi của triều đại thứ 9. Liệu vua Bhumibol có thực sự tạo ra một mô hình quân chủ bền vững và có ý nghĩa trong thời đại dân chủ lập hiến tự do? Hay việc ông lên ngôi một cách đầy hoài niệm và có lẽ là liều lĩnh đã đưa chế độ quân chủ trở lại một thời kỳ không thể tồn tại nữa và có lẽ chưa bao giờ thực sự tồn tại? Tập giới thiệu về cuốn sách được mang tên Một vị vua không bao giờ cười kết thúc nơi đây. Mời các bạn đón nghe tập 1 vào tuần tới. Thân chào tạm biệt, mình hẹn các bạn vào những video kế tiếp. Daily Life Podcast, Anthony L.